lên lại ngược vào nhà. Làm đây là nào được. Chưa nào. Em là dạy con bé. Dạy em học. Dạy cho học. Cái gì nhỉ? Dạy môn gì? Em dạy tục luôn. Dạy gì? Giáo dục. Dạy cho hộ, dạy chứ không dạy chuyên môn và Em dạy cấp 3. Thì tiếp theo dạy cấp 12 cũng dạy được. Dạy cấp 2 của dạy viện phổ thông đấy. Tức là bây giờ dạy ở trên Bắc Giang nhưng là Từ Sơn này học. Vẫn nữa là em dạy từ Sơn tại trường này. Trên trường. Lăng sẽ tiếp tục thôi. Một năm phát triển. Đi với thằng nó không thích cầu lông, nó đi uống bia. Hot Trees, Mexico. Match number 22. Muhammad Nami Ahmad Faroujui, Malaysia versus Wu Yung, Hong Kong. Umpire Saiful Bachi, Malaysia. Serving Church Phạm Thanh Trí, Việt Nam. Hot Trees. Sân số 3. Nội dung đơn nam Muhammad Nami Ahmad Faroujui, Malaysia thi đấu với Wu Yung, Hồng Kông. Trọng tài chính Saiful Bachi, Indonesia. Trọng tài giao cầu Phạm Thanh Trí, Việt Nam. Làm quá nghỉ khoảng 30 phút, nửa tiếng cùng xong lại dậy. Không đủ nhiều. Court 1, Mexico, match number 24. Chong Yi Han, Malaysia versus Nguyễn Tiến Minh, Việt Nam. Umpire Bhutan Humot, Iraq. Service Judge Nguyễn Phạm Duy Anh, Việt Nam. Court 1. Sân số 1, nội dung đơn nam, trận đấu số 24, Trung Yi Han, Malaysia thi đấu với Nguyễn Tiến Minh, Việt Nam. Trọng tài chính Bhutan Humot, Iraq. Trọng tài giao cầu Nguyễn Phạm Duy Anh, Việt Nam.
Ủa,